Chúng ta hay thấy Tây họ ăn bơ uống sữa rất nhiều, nhưng tại sao lại như vậy? Tại sao không giống như nước ta? Hãy đến ngay với những con số để thấy mức độ tiêu thụ bơ sữa của châu Âu. Trung bình một người châu Âu tiêu thụ khoảng 250 cho đến 300 cân sữa và sản phẩm từ sữa mỗi năm nếu quy đổi ra sữa tươi. Con số này cao gấp 3 đến 4 lần ở Á Đông. Ở Việt Nam, mức tiêu thụ sữa bình quân đầu người chỉ khoảng 25 cho đến 30 kg mỗi năm, tức là chưa bằng 1/10 so với nhiều nước Tây Âu. Nếu nhìn vào kinh tế, ngành sữa là một trụ cột lớn ở châu Âu. Liên minh châu Âu là khu vực sản xuất sữa lớn nhất thế giới, chiếm khoảng 20 cho đến 25% tổng sản lượng sữa toàn cầu. Riêng Pháp, Đức, Hà Lan mỗi năm sản xuất hàng chục triệu tấn sữa. Điều này khiến bơ và phô mai không chỉ là đồ ăn mà còn là ngành kinh tế, xuất khẩu và chính trị nông nghiệp. Ở nhiều nước châu Âu, bơ từng đắt hơn thịt trong một số giai đoạn lịch sử, đặc biệt là vào mùa đông. Điều đó cho thấy bơ không hề bị coi là thứ tầm thường. Nó là năng lượng, là dự trữ, là thứ giúp con người vượt qua thời tiết khắc nghiệt. Và khi một thứ đã gắn với sinh tồn thì nó rất khó biến mất khỏi bàn ăn. Vậy tại sao người châu Âu lại chuộng bơ sữa như vậy? Câu trả lời trước hết nằm ở những cánh đồng cỏ trải dài từ Anh, Pháp, Hà Lan cho đến Đức, Thụy Sĩ. Chính cỏ mới là thứ quyết định người châu Âu ăn gì. Không phải bơ, không phải sữa mà là cỏ. Vì nơi nào cỏ sống tốt thì nơi đó bò sống tốt. Và nơi nào bò sống tốt thì sữa, bơ, phô mai tự nhiên sẽ trở thành thức ăn chính. Vấn đề là con người thì không ăn cỏ được nhưng bò thì ăn được. Và bò không chỉ ăn mà còn nhai lại, tiêu hóa rồi biến cỏ thành sữa. Mỗi ngày đều đặn không phụ thuộc vào mùa vụ. Trong một thế giới chưa có phân bón hóa học, chưa có giống cây cao sản, chưa có kho lạnh thì việc có một nguồn thức ăn đều đặn như vậy là cực kỳ quý. Một con bò giống như một máy tạo năng lượng chạy bằng cỏ, cỏ mọc ngoài đồng, bò ăn cỏ, người uống sữa, chuỗi đó đơn giản mà lại cực kỳ hiệu quả. Trong khi đó trồng lúa ở châu Âu thì lại không hề dễ. Lúa nước cần ruộng bằng phẳng, cần giữ nước lâu, cần mùa nóng rõ rệt để trổ bông. Châu Âu thiếu cả ba, trồng được thì có nhưng năng suất thấp và rủi ro cao. Nên nếu phải chọn giữa việc đổ công sức vào ruộng lúa khó nhằn hay là thả những con bò ra đồng cỏ tự mọc thì người châu Âu không cần phải suy nghĩ lâu. Họ chọn bò, chọn sữa và từ đó họ bước sang một hướng ẩm thực khác hoàn toàn so với châu Á. Sữa thì tốt thật nhưng cũng có một nhược điểm rất lớn, rất nhanh hỏng. Để ngoài vài tiếng là chua, qua một ngày là không dùng được. Muốn sống nhờ sữa, người ta buộc phải tìm cách giữ nó lâu hơn. Và chính trong nỗ lực đó, bơ và phô mai ra đời. Bơ là cách đơn giản nhất, đánh sữa lên, tách phần béo, loại phần nước, chỉ giữ lại năng lượng tinh túy nhất. Bơ để được lâu hơn sữa, mang đi xa được, ăn ít mà no. Phô mai thì còn hay hơn, lên men, ép khối, ủ lạnh, có loại để vài tháng, có loại để cả năm, càng để lâu càng đậm vị. Với người châu Âu thời xưa, phô mai không phải là món ăn chơi, nó là đồ dự trữ và là thứ giúp họ vượt qua mùa đông. Mà mùa đông châu Âu không phải chỗ nào cũng tuyết trắng như trong phim, nhưng nó cũng đủ lạnh và đủ dài khiến cơ thể hao năng lượng. Khi trời lạnh, con người cần ăn một thứ gì đó đậm, no lâu, giữ nhiệt, chất béo làm rất tốt việc đó. Khi một miếng bánh mì phết bơ có thể giúp cho người nông dân làm việc cả buổi thì tội gì mà không ăn. Một lát phô mai ăn cùng bánh cũng đủ năng lượng cho cả ngày. So với tinh bột chất béo cho cảm giác no bền hơn. Trong điều kiện lạnh, điều đó rất quan trọng. Vì thế bơ và phô mai không chỉ hợp khẩu vị mà còn hợp với cơ thể. Một yếu tố ít ai để ý, nó hình thành cái thói quen người châu Âu chuộng bơ sữa, đó là cái bụng của người châu Âu. Phần lớn người trên thế giới khi lớn lên sẽ khó tiêu hóa lactose trong sữa. Uống sữa dễ đau bụng và đầy hơi. Nhưng ở châu Âu, do hàng nghìn năm coi sữa là thực phẩm chính, những người có khả năng tiêu hóa sữa tốt là sống khỏe hơn và sinh sản tốt hơn. Dần dần khả năng đó trở thành phổ biến. Người châu Âu rõ ràng họ uống sữa không sao, uống từ bé tới già. Khi cơ thể chịu được sữa, sữa mới có cơ hội đi sâu vào bữa ăn hàng ngày. Ẩm thực ở đây không chỉ là thói quen mà là kết quả của cả địa lý lẫn sinh học. Khi sữa, bơ, phô mai đều đã nhiều thì chuyện chúng bước vào căn bếp chỉ còn là vấn đề thời gian. Bếp châu Âu dần hình thành phong cách riêng, ít nước, ít canh, ít hấp, thay vào đó là nướng, áp chảo, đút lò. Bơ được dùng làm chất béo chính vì nó thơm, dễ dùng, lại phù hợp với những kỹ thuật nấu khô. Thịt áp chảo với bơ, bánh nướng với bơ, sốt cũng từ bơ mà ra. Lò nướng trở thành trung tâm của căn bếp chứ không phải là nồi nước sôi như ở châu Á. Vì vậy, khi nhìn vào ẩm thực châu Âu ngày hôm nay, chúng ta thấy bơ và sữa khắp mọi nơi. Đừng nghĩ đó là vì họ nghiện béo. Thật ra, đó là kết quả của một chuỗi rất dài. Nào là điều kiện phù hợp để cỏ mọc rất tốt, cỏ nuôi bò, bò cho sữa, sữa thì được giữ lại thành bơ và phô mai. Con người quen ăn, cơ thể thích nghi, rồi thói quen ấy đi vào gian bếp, vào văn hóa, vào bản sắc. Không có bước nào là ngẫu nhiên, mọi thứ đều được nối với nhau, rất chậm rãi và cũng rất tự nhiên.
Điều này thì chúng ta có thể so sánh với một nơi cũng có rất nhiều cỏ và họ cũng ăn rất nhiều những sản phẩm sữa và làm từ sữa, đó là Mông Cổ, nơi có những cánh đồng cỏ bất tận và bát ngát. Sau đây hãy đến với một số con số thú vị về lượng tiêu thụ bơ sữa ở châu Âu. Cộng hòa Ireland là một ví dụ rất rõ. Một người Ireland tiêu thụ trung bình khoảng 22 cho đến 24 kg bơ mỗi năm, nằm trong nhóm cao nhất thế giới. Con số này nghe thì rất nhiều, nhưng nên nhớ rằng bơ được dùng để nấu ăn, làm bánh, phết bánh mì mỗi ngày thì nó không còn lạ. Trong khi đó, mức tiêu thụ bơ ở nhiều nước châu Á chỉ khoảng 0,5 đến 1 kg mỗi người mỗi năm, chủ yếu đến từ bánh ngọt phương Tây. Về phô mai, Pháp được coi là vương quốc phô mai. Nước này có hơn 1.200 loại phô mai khác nhau và một người Pháp trung bình ăn khoảng 25 cho đến 27 kg phô mai mỗi năm, nghĩa là gần 2 kg mỗi tháng. Với người Pháp, phô mai không phải là món đặc biệt, nó là đồ ăn hàng ngày, xuất hiện trong bữa trưa, bữa tối, thậm chí ăn riêng như một món tráng miệng. Đức và Hà Lan lại là hai cường quốc sữa theo kiểu công nghiệp. Hà Lan có dân số chưa đầy 20 triệu người nhưng nằm trong top 5 nước xuất khẩu sữa và sản phẩm từ sữa lớn nhất thế giới. Lý do rất đơn giản, diện tích đồng cỏ trên đầu người Hà Lan thuộc vào loại cao nhất châu Âu. Bò ở đây ăn cỏ gần như quanh năm nên sữa nhiều và ổn định. Một sự thật thú vị nữa đó là ở Bắc Âu và Tây Âu, bữa sáng có sữa gần như là điều hiển nhiên. Trẻ em uống sữa từ bé, người lớn uống sữa khi ăn sáng. Ở Thụy Điển hay Phần Lan, tỷ lệ người trưởng thành uống sữa hàng ngày có thể lên đến 70-80%. Trong khi đó, ở Đông Á, tỷ lệ này thường dưới 20% và phần lớn là sữa chế biến, sữa có đường hoặc không phải là sữa động vật mà là sữa đậu nành. Về bơ, sự khác biệt ở Bắc và Nam Âu rất rõ ràng. Các nước Bắc và Tây Âu như là Pháp, Đức, Bỉ, Ireland dùng bơ làm chất béo chính trong nấu ăn, trong khi các nước Nam Âu như là Ý, Tây Ban Nha, Hy Lạp lại dùng dầu ô liu nhiều hơn. Trung bình một người Pháp tiêu thụ khoảng 7 đến 8 kg bơ mỗi năm, còn Hy Lạp chỉ khoảng 1 kg, nhưng lại dùng tới 15-20 lít dầu ô liu mỗi năm. Điều đó cho thấy chất béo không biến mất, chỉ là đổi dạng theo địa lý. Một sự thật phổ biến khác là phô mai chính là cách bảo quản sữa hiệu quả nhất trước thời có tủ lạnh. Có những loại phô mai cứng có thể để 2 đến 3 năm, thậm chí là lâu hơn. Trong lịch sử, phô mai từng được coi là lương khô cao cấp của quân đội châu Âu, một miếng nhỏ nhưng năng lượng là rất lớn. Về mặt dinh dưỡng, bơ và sữa cung cấp chất béo, protein, canxi và vitamin tan trong dầu. Trong điều kiện thiếu ánh sáng mùa đông, vitamin D và canxi từ sữa giúp hạn chế loãng xương. Đây là một lý do khiến sữa được khuyến khích mạnh ở những nước ít nắng. Ở Bắc Âu, chính phủ từng coi sữa là thực phẩm chiến lược cho sức khỏe cộng đồng, đặc biệt là trẻ em. Và một sự thật thú vị cuối cùng liên quan đến gen rất đáng chú ý. Tỷ lệ người dung nạp lactose khi trưởng thành ở Bắc Âu và Tây Âu có thể lên đến 70 đến 90%, trong đó ở châu Á chỉ khoảng 5 đến 10%. Cái lactose này có nghĩa là khi người châu Á mà cái tỷ lệ thấp như vậy uống vào rất dễ đầy bụng và khó tiêu. Điều này giải thích vì sao sữa khó trở thành đồ uống phổ biến ở châu Á truyền thống. Dù có du nhập từ phương Tây, cái bụng không quen thì văn hóa ăn uống cũng khó theo. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.